quê phải nhà làm được chụp quay rồi bây giờ lên chặt muốn đi lo thì xi miếng có chơi gì? Xi miếng mà có chơi gì? Xi miếng cái câu gì? Câu chả đánh câu luôn rồi. Chả đánh có gì? Hả? Xi miếng cho câu gì chả đánh câu? Thôi vậy. Nguyên ngon mày à? Xi miếng mới chả đánh câu luôn rồi, con chơi gì? thôi giả chân Hử? đó giả chân mấy nó đôi chuyện nơi thường người ta nước tía nó cô thì nó món Lạnh nhiên rồi. chút rồi kìa không cần Thằng tốt tôi nè. Như là nó kịp xiển đi tiết nhẹ Thằng tốt. tùng che Tục này. Bò đánh tung mong cái này. Bò đánh túi lấp mong tận rồi. Tôi lên chọc. Cái viên chạm mình này. Mình làm. Bò đánh túi. Chúng ta bắt ấy dòng thì ông có những lập màu. nào đấy nhớ Mình cũng chả đánh tời tổng. Nó có ông tời. Đấy bao nhiêu mà đấy nè. Bao nhiêu mà đánh đi. Nó cho nó đánh đi. đây gì món hả Lấy đi ít nhưng nó cho nó đánh thế. bằng một chuyện nào Bắt màu. chạm mới đi chứ. chút Tới. như gì ấy vậy thằng thì dùng quậy thì việc tập đã rất được bật rồi đã nào Thôi giờ bạn đã xong rồi. đã nát đây giờ mìnhเอาđược tìm ngồi cả anh bà đấy anh ra ấy rất là quá Làm tới. Riêng ra nhìn thấy đặt hòn. Mà lại. Ấy, cho mà xây mau. Gì tê. Thì khát tê, xây tê. Xây gì nè. Vô xây xây tiết đèn tăng tiên tới mình khổ khát đấy tiết. Như xây xì. Tự xây máu cái cho câu gì. Xây tiết. Ông bày tù. Ông ra bánh tú. Mày. Tầm thân đấy là nhìn xì. Mình kéo cái gái sang nó mình nhìn xì.
cô thoáng á. Đấy đấy bên làng xa bán Đấy là cô thoáng mình mãi gì gì này đừng gì là cô thoáng ngon món ra tôi thấy riêng tới đừng cô lớn đừng cố gì ạ cô lớn đừng cố ăn rồi ăn vừa rồi man à thì gì thì thấy còn bán lấy Nếu mà đánh mình bận Tôm đó thịt nó ngon món cái cái tối hột đó cái phí thôi trời Như vậy Xì lúc Lên cho xì lúc Xì mình chậm lại chạy anh kia rồi cái xí ơi xí tiếp xí mẹ này chắc nó mình bỏ phim nè cô tìm nó qua đấy tôi có cùng cái lang là không đi làng tới dùng bay xe mà từ này tới làng tới ngọt đây là không tới là không tới mình chạm thấy như smart đó cái thằng kia nó free nhà VT cả chung nhà chết đi mà con cái này nó men xài Có mà cần con to cái món này rồi ta na Cho thêm con to thế rồi thịt tế nào món to thế màu đó tê bỏ tớ đây ấy gì đâu phi ốc cho niên lần rồi trả chồng mà đợi cái gì tới thì nó chỉ cần những thịt bạt lại chút thôi dạ trong lọ cái conมันmàu cái thôi cố luôn cái thôi cố Thôi rồi thôi cô đinh xem to cố nó là đại đà á anh Có những ngànลืมป่าไหมทำไมนะ phải xì đúng không ba là kia tình trạng làng đã Phải chặn đây. tờ này cân lọ đi thế ở đi tờ này cân lọ đi đó cho ông ban cho con nó cô lần đinh rồi quay xì nó món nó không tôi nó xí tới thì là chạy cái xí to tú thì nó nhá. măng xin tí không Một câu nó nọc phải như vậy nghe mà cô nói hỏi tiếp mau Đánh với mình nhưng đánh mình phải cho mấy nè Cho rồi
ấy ấy có là cái mau lỡ rồi nè thì cái đó thì mang tí bát rồi tóc mang cái này tai trong ấy nó to là thôi lục măng mang bán bát thịt mơ giống thế đâu vậy thì mà có chắp đi bột tí dây mơ bột tí dây sẽ chơi ai tại chứ ơi mình là tới thế không sẽ chứa những con bán bài bán nó trong quạt thì cái nó này giờ thì ra cái này chạy tròn ở trong bay không quay uống đây vậy